Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh bò nha. Theo công thức này bánh bò có rất là nhiều để tre, thì mình hấp hoặc là mình nướng gì bánh cũng ngon hết. Béo nè, phần bột thì mềm, dai và nó có cái độ trong khe luôn. Với cái liều lượng nước cũng như là lượng bột trong cái công thức bột pha sẵn rất là đơn giản, thì mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện món bánh bò ngon cho gia đình thưởng thức nha. Và vui lòng đăng ký kênh để nhận các video mỗi ngày, xem kênh ủng hộ mình. Thì hôm nay theo yêu cầu mình sẽ làm cái món bánh bò từ bột pha sẵn. Bột pha sẵn này thì các bạn chọn cái hiệu nào cũng được nha. Nhưng mà mình thấy hiệu này thì nó xốp hơn và cái bánh nó mềm ngon hơn á. Và cái gói này thì mình cắt mình cho vô hết luôn. Trong này nó có cái bột và cái gói men khô. Thì phần bột này gồm có bột gạo, bột năng và bột mì. Rồi mình cắt cái gói men khô này mình cho vô luôn. Nếu như các bạn không có dùng cái gói bột pha sẵn này thì mình dùng tỷ lệ là 300g bột gạo, 50g bột mì đa dụng, 50g bột năng và 5g men khô. Cho vào chút xíu muối để bánh đậm đà hơn. Và trong này nó có đường rồi cho nên mình cho thêm 50g đường nữa là được. Trộn sơ nha, cho phần bột này nó hòa đều với nhau. Thì công thức này trong này sẽ có cái hương nước cốt dừa cũng như là đường nó hơi ngọt ngọt á. Và để cho cái bánh ngon hơn thì mình dùng ở đây là nửa lít nước cốt dừa. Mình nấu lên cho nó hơi ấm ấm, cho vô trong bột thì bột nó mới nhanh nở. Còn nếu các bạn không thích béo thì mình dùng nước dừa tươi, nó sẽ ngon hơn so với các bạn dùng nước lọc bình thường. Trộn đều lên. Thì nước cốt dừa mình cho vô từ từ, trộn vậy nè, cho phần bột nó nhanh tan. Thì mình thấy trộn vậy bánh vẫn có để tre luôn, mình không cần phải nhồi. Phần nước cốt còn lại mình cho vô hết luôn nha. Trộn cho phần bột nó tan kỹ. Các bạn, cái bước mà mình khuấy đều vậy nè là giúp cho cái bột của mình nó nhanh dậy, nó nổi nhiều bong bóng bọt thì bánh nó sẽ có nhiều để tre. Cứ trộn cho nó thật là kỹ, từ 3 đến 5 phút là được. Rồi, mình thấy phần bột nó đã tan kỹ nha, trộn được 5 phút rồi đó. Rồi các bạn sẽ rây nó lại nha, để bảo đảm phần bột nó mịn hơn. Những cái lợn cợn ở bên trên thì mình bỏ đi. Vậy là xong rồi. Phần bột đã mịn. Các bạn sẽ phủ màng bọc hoặc là mình đậy bằng cái khăn cho nó kín hơi, để khi mà mình ủ nó nhanh dậy bột. Tùy theo nhiệt độ nóng hoặc là lạnh. Ở đây thì hơi nóng nóng mình sẽ ủ khoảng 1 tiếng rưỡi. Đến khi mà bột đã đạt thì mình chuẩn bị những cái khuôn. Mình dùng cái khuôn nhỏ nhỏ vậy nè. Khuôn này là khuôn silicon chịu nhiệt. Khuôn này thì nó không có bị dính á. Rồi mình lót ở bên dưới cái khuôn nhôm rồi mình cho vô cái sửng hấp. Bột này mình ủ được 1 tiếng rưỡi đồng hồ. Thì nhiệt độ là 30 độ. Nếu như trời lạnh hơn thì các bạn ủ 2 tiếng. Mình ủ đến khi nào mà thấy phần bột nó nổi rất là nhiều bong bóng ở trên vậy nè. Vậy là bột nó mới đạt. Cũng tiếp tục cái bước mà các bạn khuấy đều, giúp cho cái bong bóng bọt nó xuất hiện nhiều. Thì bánh nó sẽ có đầy cái để tre luôn. Mình sẽ chia ra để mình tạo màu. Mình dùng màu lá dứa. Nếu các bạn không thích màu thì mình dùng bánh màu trắng luôn cũng không sao. Cái khuôn đã hấp nóng. Khuôn này thì khỏi cần thoa dầu cũng được nha. Rồi các bạn sẽ gót bột vô. Và hấp bánh bò, muốn cho bánh nở tốt thì nước phải sôi và mình để lửa ở cái mức cao nhất. Bánh nó sẽ nở ngon. Mình cho là một nửa là khuôn bánh màu xanh, một nửa là khuôn bánh màu trắng. Cũng không cần phải gót đầy quá. Đậy lại thì các bạn nhớ phủ khăn cho hơi nước nó đừng có bị rớt xuống bánh á. Và mình hấp 20 phút với lửa lớn. Tiếp theo thì mình sẽ làm bánh nướng nha. Cái chảo cho nóng các bạn hãy cho bột vô. Và mình để ở mức lửa nhỏ, đậy nắp để bánh nhanh chín.
Và trong khi đó các bạn nhớ trở cái chảo á, mình xay qua xay lại vậy nè, để cho cái chảo nó chín đều bánh. Bánh hấp đã được, mình tắt bếp luôn. Xong rồi cái mình mở nắp ra từ từ nha. Bánh nó sẽ nở đều, nó không có bị chai xẹp. Đối với bánh hấp là mình làm vậy. Bánh nở đều nè, rất là thơm mùi nước cốt dừa luôn á. Các bạn dùng nước cốt dừa thì cái bánh của mình nó bóng, nhìn rất là hấp dẫn. Bánh nướng thì mình nướng hồi nãy giờ cũng được khoảng 10 phút. Rất là thơm luôn. Các bạn thấy nó có nhiều cái lỗ ở trên nè. Đây chính là rễ tre. Bên dưới bánh vàng đều. Rồi bây giờ mình sẽ trở bề nha. Bánh rất là ngon, nhìn nó mềm. Bên dưới nó vàng đều nè. Các bạn nướng thêm một mặt cho nó vàng nữa. Quay trở lại khuôn bánh hấp này thì mình để một chút xíu cho nó nguội rồi thì mình hãy tháo bánh ra. Nó nguội thì mình tháo nó dễ hơn. Và khuôn này thì nó không có bị dính đâu. Mình chỉ cần tháo ra dễ dàng vậy nè. Và trong bột có nước cốt dừa đó, cho nên là cái khuôn nó cũng không có bị dính nữa, nó láng cái khuôn. Màu xanh của lá dứa. Tháo ra hết những cái khuôn bánh hấp luôn. Cái bánh nào cũng nở, không có bị chai. Quay trở lại bánh nướng. Wow, rất là nhiều rễ tre các bạn. Từ bên trên xuống dưới luôn. Bánh nướng thì mình thấy nướng hai mặt vàng vậy là được. Công thức này thì mình thấy bánh nướng hoặc là bánh hấp cũng ngon. Và mình phải dùng tỷ lệ là nửa lít nước thì nó mới ngon nha. Còn các bạn dùng ít quá là bánh nó sẽ bị khô cứng khi để nguội. Cắt bánh ra ha. Thấy cái bánh nướng á, mình làm nhanh hơn cái bánh hấp. Nhưng mà bánh nướng thì ăn nóng nó sẽ ngon hơn. Còn bánh hấp thì các bạn ăn nguội cũng ngon. Nó có cái độ mềm hơn á. Vì mình hấp thì nó có hơi nước. Dai dai nè. Cái rễ tre nó trong. Và mình xin mời các bạn cùng thưởng thức nha. Thơm lắm, béo nước cốt dừa nữa. Ngọt cũng đậm đà. Còn nếu các bạn thích ít ngọt thì khỏi cho thêm đường cũng được nữa. Bánh hấp hoặc là bánh nướng gì cũng ngon hết trơn á. Mình làm nước cốt dừa á, cho nên là nó béo, ăn ngon. Còn các bạn mà làm nước lọc á, thì mình thắng thêm nước cốt dừa mình chan lên, ăn cũng hấp dẫn nữa ha. Cho thêm chút xíu mè rang nữa. Vậy là đến đây á, thì mình kết thúc video nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video này. Vui lòng đăng ký kênh và bấm vào cái nút siêu cảm ơn ở bên dưới ủng hộ kênh mình nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại những video tiếp theo.